Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức làm bánh mặn nha. Bánh đúc mặn với nước cốt dừa ăn cùng với nhân củ sắn và thịt. Bánh thì cho ra có cái độ mềm mềm dẻo dẻo, béo ngậy với nước cốt dừa thì mình chan thêm nước mắm chua ngọt nữa. Ăn cái món này thì nó không có bị ngán. Mình có thể ăn chơi nè, hoặc là mình ăn khỏi cần ăn cơm luôn á. Đầy đủ dinh dưỡng mà nó ngon nữa. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện bánh mặn. Vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày ủng hộ mình nha. Trước hết thì mình chuẩn bị 300g bột gạo, 200g bột năng, 500ml nước cốt dừa, 1 muỗng cà phê muối. Rồi mình sẽ cho bột vô trong thau. Cho hết nửa ký bột 2 loại. Cho muối vô luôn. Các bạn sẽ trộn sơ nha, cho hai loại bột nó hòa lẫn với nhau. Rồi mình sẽ lấy nửa lít nước cốt dừa mình cho vô. Nước cốt này thì nó sẽ béo á. Nếu các bạn thích ăn ít béo thì có thể là giảm nước cốt dừa lại. Và mình khuấy đều lên cho bột nó hòa tan. Bột các bạn khuấy phải tan cho kỹ nha. Bột phải tan cho nó thật là mịn luôn, vì công thức này mình không có cần khuấy trùng. Và mình lường vào đây 1 lít nước sôi. Và vừa cho các bạn vừa khuấy. 1 lít nước sôi này sẽ giúp cho bột của mình nó không có bị hôi nè, và mình khỏi cần phải khuấy trùng. Lường cho đủ 1 lít luôn. Và nếu các bạn giảm nước cốt dừa thì phải tăng thêm nước lọc nha. Thì hai lượng là khoảng 1,5 lít. Để bột ở đó cho nó nở một chút thì mình đi chuẩn bị cái khuôn. Dùng cái khuôn này 18. Khuấy đều phần bột lên sau khi để 15 phút. Cái khuôn mình đã hấp cho nó nóng rồi nè. Bột thì mình sẽ chia ra làm 3 lớp một khuôn nha. Mỗi lớp thì khoảng 400ml bột. Rồi mình sẽ hấp cái lớp đầu tiên này trong vòng 10 phút. Sau 10 phút thì mình sẽ cho tiếp cái lớp thứ hai, thì cũng 400ml. Đậy nắp lại cũng hấp 10 phút nha. Lớp thứ ba cũng vậy luôn. Mình chia cho nó đều ra. Và lớp cuối cùng này mình hấp 20 phút. Trong lúc chờ hấp bánh thì mình chuẩn bị củ sắn để làm nhân, chút xíu cà rốt, nấm mèo ngâm nước và nấm hương mình cũng ngâm nước, một ít hành lá, 200g thịt nạc xay. Rồi bây giờ sẽ cắt củ sắn ra. 300g củ sắn nha, 50g cà rốt. Sắc sợi xong rồi các bạn sẽ băm nhỏ lại hạt lựu. Càng nhuyễn thì nhân càng ngon. Xong rồi mình cho qua bên. Các bạn sắc cho hết phần củ sắn. Xong rồi cái mình sắc qua tới cà rốt. Củ cà rốt các bạn cũng sắc nhuyễn luôn. Thì hai loại sắc cho nó đều thì nó chín đều. Rồi mình cho chung. Nấm mèo ngâm nước xong rồi cái vắt nước cho nó sạch. Sắc sợi các bạn cũng băm nhỏ nhỏ lại hạt lựu luôn. Nấm mèo thì vô nhưng nó giòn giòn á. Rồi mình cho qua bên nha. Sắc nấm hương xong rồi các bạn sẽ cắt tiếp hành lá. Quay trở lại thì mình hấp được 20 phút cái xửng bánh đầu tiên. Bây giờ các bạn thử bột, thấy nó trong là nó chín nha, nó không còn dính bột ướt. Đi xào nhân luôn. Cho dầu ăn vô, mình cho vào một củ hành tím băm nhỏ. Phi thơm. Khi mà hành tím của mình nó vàng thơm rồi thì các bạn cho thịt vô mình xào. Xào nhân xong thì bánh nó cũng nguội rồi. Thịt nó săn thơm rồi nè. Các bạn sẽ cho phần củ vô nha. Củ sắn và cà rốt mình cho chung một lượt luôn. Rồi xào thì củ sắn các bạn xào lửa nhỏ thôi, lửa vừa thôi ha, cho nó chín. Nếu thích ăn giòn thì mình xào sơ, còn thích ăn chín mềm thì mình xào cho nó chín. Rồi mình hãy cho nấm vô.
Rồi mình đảo một chút nữa cho nấm nó chín nha. Xào nhân cũng nhanh lắm. Bây giờ các bạn sẽ nêm vào đây hạt nêm. Rồi cái mình nêm tiếp đường, chút xíu nước tương hoặc là dầu hào. Đảo đều lên. Thì phần nhân các bạn nêm vừa vừa thôi, đừng có mặn. Mình xào cho nó chín và thấm gia vị nữa. Rồi mình sẽ lấy hành mình cho vô nha. Hành và tiêu thì cho vô sau cùng. Xóc đều lên. Rồi tắt bếp luôn. Rồi các bạn hãy lấy tiêu mình cho vô. Cho thêm một ít tiêu xay cho nó thơm. Rồi phần nhân như vậy là đã xong rồi đó. Cái sửng bánh này thì nó cũng nguội rồi. Thì trên bếp mình cũng có hấp thêm một cái sửng tiếp theo á. Phần bột này thì mình được 2 sửng khoảng 18 cm nha. Các bạn sẽ lấy ra khỏi khuôn. Hoặc là pha bột rồi mà chưa kịp hấp thì các bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh, ngày mai mình hấp cũng được. Bột bánh nó có độ mềm và dai, có độ bóng của nước cốt dừa. Dai dai mềm mềm thì ăn nó mới ngon. Rồi bây giờ sẽ cắt bánh ra từng miếng nhỏ. Mình dùng cái cây dao khía cắt cho nó dễ, hoặc là các bạn bọc cái bọc vô cây dao. Mình sẽ cắt thì cái bánh nó trơn, nó không có bị sần sùi á, nhìn nó láng hơn. Hoặc là các bạn dùng cây dao chặn á, mình cắt ra khía cũng đẹp nha. Đây, những cái miếng bánh của mình đã hoàn thành rồi nè. Thì bánh mà đổ lớp á các bạn, phần bột của mình nó sẽ đều hơn. Còn nếu các bạn cho vô một lần á thì bột nó sẽ lắng ở dưới á. Rồi cho nhân lên trên. Bánh này thì không có cần khuấy bột, cho nên là cái cách làm này nó cũng dễ, làm nó nhanh. Cho thêm một ít rau thơm nữa. Các bạn có thể ăn với giá trụng và dưa leo nữa. Cho vô dĩa nè. Hoặc là mình ăn cùng với rau thơm. Chan thêm nước mắm chua ngọt nữa cũng ngon rồi. Nước mắm thì mình dùng tỷ lệ 1 đường, 1 nước mắm, chút xíu chanh. Làm nó hơi ngọt ngọt, mặn mặn thì nó ngon, đừng có quá mặn. Rồi bây giờ thì mình đã hoàn thành xong cái món bánh đúc mặn với nước cốt dừa, món ăn dân dã của miền Tây. Mời các bạn cùng thưởng thức nha. Bánh thì nó có cái độ béo của nước cốt dừa. Bột nó mềm mềm nè. Và nó có cái độ dai dai nhẹ nhẹ, không có bị quá dai. Bánh này thì qua ngày hôm sau ăn vẫn ngon luôn nha. Nó mềm mềm vậy nè, ăn nó mới ngon. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ video ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.